Có hôm nào chú bán được hết về sớm không? Ngày nào cũng hết á. Dạ. Mùa mưa thì ôm luôn lỗ. Ồ, mùa mưa là ôm luôn. Biết mùa mưa không? Dạ. Mùa mưa tức là tháng 4 tới tháng 9 đó. Cũng sắp tới mùa mưa mưa rồi. hoài á là ôm luôn. Đâu phải hồi đó trẻ bán ngày nào cũng bán quanh năm suốt tháng, giờ già rồi sao rồi bán nổi, có bệnh nè. Dạ. Rồi. Bệnh tiểu đường huyết áp á. Tức là bây giờ hiện nay chú đang ở Châu Đốc hay sao? Ừ. Rồi bán về 2 ngày. 2 ngày về quê nghỉ mệt. Vậy nghỉ mệt rồi thứ mấy chú lại phải lên lại. Thì chủ nhật lên, thứ hai bán, thứ ba bán, rồi mai đi về. Trời ơi. Xin chào cả nhà, Gia Phú, Gia Mèo. Rất vui được chào đón cô chú, anh chị và tất cả các bạn đã đến với PM Food Travel. Rất lâu rồi thì tụi mình không có đi ra đường buổi tối để quay một cái clip để gửi đến cho cả nhà. Thì ngày hôm nay có một trường hợp đó là có một xe bánh bò cứ khoảng vào, theo như Thú được biết là khoảng vào 9 giờ tối cho đến khoảng 11 giờ đêm thì chú sẽ đẩy cái xe này đi bán. Ở đây thì nó hơi thưa thớt. Mà cũng không, Phú cũng hiện nay cũng chưa nắm rõ cái cung đường đi của chú như thế nào, thì một lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu kỹ hơn để ủng hộ cho chú nha cả nhà. Mình sẽ lấy cái địa chỉ đối diện là 465 và 473 Trần Hưng Đạo B, phường 14, quận 5, Thương Xá, Đồng Khánh. Chú có tên là biệt danh là Bố Già. Nghe rất là ngầu, thì để một lát hồi sẽ nghe chú phân tích cái tên nó như thế nào. Rồi mời cả nhà cùng vào chào hỏi chú. Đừng quên like, share cũng như ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Nhớ lần bọn mình làm clip về bà cụ Lài bán ốc đêm ở chợ Bến Thành, rất nhiều người đã thắc mắc, tầm giờ đó thì bán cho ai, làm sao mà có khách đây? Vậy chứ dọc ngang khắp cái đất Sài Gòn này vẫn còn nhiều lắm những phận đời giật gấu vá vai, tỉ mẩn mưu sinh từng đêm một, trong khi chúng ta đã cuộn tròn trong chăn ấm nệm êm. Và ngay dòng xoay Thương Xá Đồng Khánh, đường Trần Hưng Đạo, quận 5, tầm 9 giờ tối cũng là lúc chú Bố bắt đầu nướng mẻ bánh đầu tiên bên chiếc xe tuềnh toàng và cái lò than cũ ám khói. Thậm chí phải lại gần mới đọc ra được hàng chữ viết trên chiếc bình nhựa treo lơ lửng: bánh bò lá dứa. Thứ nổi bật duy nhất chính là cái tủ kiến nhỏ sạch sẽ với hàng chục viên bánh tròn tròn, bé màu xanh mướt mắt. Bánh khá là dễ ăn, ngọt vừa phải và thơm mùi lá dứa, được bán với giá 4.000 một cái. Trúng người hạp gu chắc phải ăn một lần chục cái cho đã. Cũng đừng ai hỏi về bí quyết gia truyền. Chú Bố cũng như hàng chục người bán bánh bò nướng khác quanh thành phố đều không biết. Họ đều lãnh nguyên liệu pha sẵn, dụng cụ và cả chiếc xe từ một nơi cung cấp, không bỏ vốn, chỉ bỏ công đứng bán kiếm lời. Giờ nhiều người bán cạnh tranh quá nên chẳng đặng đừng, chú mới chọn bán buổi tối từ 21 giờ tối đến 23 giờ. Gắn bó với nghề này từ tận năm 1975, lúc còn khỏe thì không nói. Giờ căn bệnh tiểu đường cứ ăn dần mòn cơ thể, buộc chú chỉ bán mỗi thứ hai và thứ ba hàng tuần, rồi lủi thủi bắt xe về Châu Đốc mua thuốc trị bệnh, nghỉ ngơi đến tận chủ nhật lại đi ngược lên để bán tiếp. Sau trận dịch, khó khăn càng thêm chồng chất. Chưa kể những ngày bán ế hay mưa dầm thì chỉ đành ôm lỗ. Câu đầu tiên tụi mình gặp, chú nói: "Tôi chỉ là người đi bán bánh thuê." Đến câu thứ hai: "Tôi chỉ có một mình." Nghe sao mà buồn quá. Mình hỏi khi nào chú định nghỉ hưu, chú cười khẽ khàng đáp lại: "Sống chết có số, tới đâu hay tới đó." Sài Gòn muôn mặt, vui buồn sướng khổ xoay dần. Liệu có còn đủ sức chở che cho những phận đời bán hàng rong, manh áo mưu sinh đã bạc, nay lại càng thêm rách. Mời cả nhà mình xem cái xe
Đơn giản của chú là bánh bò lá dứa nè, chú để 3 cái đèn chớp chớp nè, nhìn kỹ mới thấy được cái chữ đó. Đó, cái xe của chú đơn giản vậy thôi. Nó là bánh bò nhưng mà Phú thấy là nó giống cái dạng bánh mà mấy cô gánh hay đổ á, nhưng mà cái loại nó lại màu đây là màu lá dứa, màu xanh lá. Rồi bây giờ chú đang rảnh tay một tí xíu, mình nói chuyện một tí xíu nha mọi người. Nãy chú nói là đây, giới thiệu với mọi người là chú bố già. Chú nói là hồi trẻ thì chú là bố trẻ. Bố trẻ. Tên thiệt của chú là gọi là chú bố. Bố già. Chú bố nhưng mà già thì gọi là bố già. Tôi tên bố. Dạ. Tên thiệt là tên bố. Năm nay là chú năm nay già rồi, 71 tuổi. 71 tuổi rồi. Wow. Chú bán cái món này lâu chưa? Bán năm 1975 tới giờ. Là cũng là người ta đưa vậy rồi chú bán vậy? Nó bán hàng giống vậy đó, đưa dạ. vậy đó. Tôi đặt hàng vậy đó. Dạ. Hiện nay là chú sống một mình hay chú có sống với ai không? Hả? Chú bữa nay là hiện nay là chú sống một mình hay sao? Sống một mình. Dạ. Hồi kỳ là tụi con tới đây kiếm là không có thấy chú, nghe mọi người nói là chú nghỉ bệnh như thế nào á. Nghỉ bữa hổm dịch á. Dạ. Nghỉ dịch về với lúc bệnh á. Dạ. 9 giờ tối là bắt đầu chú bán. 9 giờ. Thì mấy giờ là chú nghỉ về? Thì về tới hết rồi nghỉ. Hết là nghỉ. 11 giờ á. Muốn liên tục vậy 11 giờ hết rồi về. Dạ. Đây con được biết là chú chỉ bán có 2 ngày thôi hả? Thứ hai thứ ba thôi hả? 2 ngày, thứ hai thứ ba. Rồi mấy ngày kia chú bán gì để chú sống? Không có bán. Không bán gì nào đâu? uống thuốc. Trời. Nghỉ mệt. Đâu phải hồi đó trẻ bán ngày nào cũng bán quanh năm suốt tháng, giờ già rồi sao rồi bán nổi, có bệnh nè. Dạ. Rồi. Bệnh tiểu đường huyết áp á. Nghe là chú cứ phải ở nhà bệnh uống thuốc. tiểu đường huyết áp với đau khớp. Dạ. Mà chú bán dạ. gì có 2 ngày vậy rồi? Bán 2 ngày đủ chi tiêu để chú mua thuốc ở không? nhà uống thuốc. Dạ. Tôi ở nhà trọ mà, dạ. không có bảo hiểm. Trời. Nhà tôi dưới quê á. Nhà tôi ở với Châu Đốc á. Châu Đốc. Là tôi lên đây để kiếm sống thôi. Trời ơi. Chứ dưới quê đâu có làm gì được, dưới quê đâu có bán này được. Dạ. Chỉ có đi làm ruộng cắt lúa thôi à. Ngày vài trăm vậy thôi. Tức là bây giờ hiện nay chú đang ở Châu Đốc hay sao? Rồi bán vậy 2 ngày. 2 ngày về quê nghỉ mệt. Vậy nghỉ mệt rồi thứ mấy chú lại phải lên lại? Thì chủ nhật lên, thứ hai bán, thứ ba bán, rồi mai đi về. Trời ơi. Nghe cái lịch trình của chú rất là thấy là cũng cực cho chú ha. Trời ơi, kiếm tiền thì phải cực rồi, không cực sao có tiền. Dạ đúng rồi. Chứ nghỉ nhà tiền đâu ăn. Dạ. Nhưng mà theo con được biết là nãy chú cũng có nói là chú bán lưu động, tức là cái ngày nào thì chú sẽ ở đây bán? Hồi đó thì bán lưu động lại vậy, là hồi đó đi bán lung tung hết. Dạ. Vậy, mai bán chỗ này, mốt bán chỗ kia. Dạ. Tức là bán suốt tháng luôn á, dạ. hiểu không? Nhà nào cũng bán chứ đó, không có nghỉ. Dạ. Giống em vậy đó, hồi còn trẻ vậy đó, bán dạ. hoài. Nhưng mà giờ cũng có 2 ngày. 2 ngày là ở đây thôi. Đó, mừng quá. Còn nếu mà mệt quá nghỉ luôn, dạ. Không có bán luôn. Thứ hai thứ ba nghỉ luôn. Dạ. Khỏe thì ra bán. Vậy đó. Tức là không có chắc chắn hả? Dạ, nói chung là không không có mình chắc nói chắn. là nói thứ hai thứ ba thì cho người ta dễ chiếm gì dạ. đó. Chứ đừng có đi những ngày khác là không có bán. Dạ. Có bán là bán ngày thứ hai thứ ba. Nhớ nha mọi người, chỉ thứ hai thứ ba thôi, chú thì không có xài điện thoại. Hồi nãy hồi sớm nghe chú bán lưu động hết hồn, không biết kiếm chú ở đâu, mà giờ rõ rồi. Thứ hai thứ ba chú sẽ bán ở đây, vào lúc 9 giờ đến 11 giờ khuya. Đó, thì bánh của chú là gọi là bánh bò hả chú? Là chú gọi hay là người ta đặt? Đó. Người ta đem lại vậy thôi. Bánh bò lá dứa chú bán là 4.000 một cái. 10 cái là 40.000. Bao nhiêu phút là bánh chín chú? 5 phút. 5 phút. Đó. Giờ chú dỡ cái này. Đó, bánh chín rồi. Có hôm nào chú bán được hết về sớm không? Ngày nào cũng hết á. Mùa mưa thì ôm luôn lỗ. Mùa mưa là ôm luôn. Biết mùa mưa không? Dạ. Mùa mưa tức là tháng 4 tới đây, tới tháng 9 đó. Cũng sắp tới mùa mưa rồi. Mưa hoài á là ôm luôn. Dạ. Mưa người ta không mua nữa, không có ai đi hết á. Chạy chùm bền vậy rồi đi về luôn, chạy thẳng về, không có ghé mua nữa, hiểu không? Dạ. Tức là mùa mưa đó, kêu mùa mưa đó là thua rồi, lỗ.
Cái xe này chú phải gửi ở đâu? Của anh ta luôn hay sao? Của anh ta, của anh ta. À, giờ chú bán xong chú gửi lại, rồi chú bắt xe đi về dưới. Ồ, phết bơ lên. Mọi người buổi khuya tối có buồn trên đài đó hả? Dạ cũng gần như vậy. Trên mạng. Truyền hình đó hả? Dạ trên mạng cũng gọi là truyền hình. Thôi nha, đừng có quảng cáo trên truyền hình nha. Dạ không. Mất công lắm đó. Ôi tụi con làm gì mà lên truyền hình Con đừng có lên truyền hình nổi. Thôi đừng có lên truyền hình. Dạ. Dạ. Mạng gì nữa. Cái này lên mạng thôi. Mỗi cái mạng không người ta đi kiếm đất thùng rồi. Rồi. Đó. Xanh xanh nè. Vậy mà tụi con tưởng cái bánh này là ở nhà chú làm luôn chứ. Đâu có, tôi không biết làm. Không biết làm. Trời ơi, cái này thôi gia truyền á. Dạ là gia truyền của người ta luôn. Bánh bò của người ta gia truyền đó. Người ta đời này qua đời kia vậy đó biết không? Dạ. Tức là cái lò đó làm người ta Dạ. đi bỏ mối á. Như ban ngày cũng có đó, mười mấy xe bánh bò Dạ. trắng đó với bánh khoai mì nướng rồi mấy cái đó đó. Dạ. Rồi chủ đưa vậy đó đi bán vậy đó, bán ban ngày vậy đó, ban ngày đỡ khỏi xài bệnh Đó. đúng À, không? nguyên cái nồi nè. Đó, nó cũng mướn mấy người đó đi bán vậy đó. À, dạ. Đó, đậu thường hay đậu ngay trước cửa siêu thị đó, hay là ở chợ rồi hay trường học đó, Dạ. đúng không? Dạ. Mấy thanh niên đồ đó nó đi bán đó, cái đó nó cũng giao cho vậy, mỗi người một chiếc, nhiều người đi bán ăn công vậy đó. Mà chú phải người Hoa không? Ừ. Không. Việt à. Việt hả? Mình bán giết ở đây chắc con he chú giọng cũng giống. Lai mà. Dạ. Cha tôi người Tàu, má tôi người Việt. À, dạ. Biết nghe chứ đâu biết nói. Bất cứ ngày nào vậy cũng phải ăn cho biết một lần. Dạ. Tức là nó lạ, hiểu không? Nó lạ. Lạ tôi đặt nè. Dạ. Chứ nếu bánh trắng là không bán được. Dạ. Đặt bánh trắng bán không được. Cái bánh vàng vàng. Bánh trắng người ta có rồi. Dạ. Ban ngày người ta cũng bán quá trời Dạ, rồi, đâu đúng có rồi. bán được. Lúc trước ra lúc mà mới có mấy chục chiếc rồi, bán giờ viết cũng dẹp hết rồi. Dạ. Ế, ăn hoài ế, ngại, ngán. Mọi người tối có buồn miệng ghé đây mua ủng hộ chú nha. Nhớ thứ hai, thứ ba nha. Tính bán bao lâu nữa rồi có gì không? Cứ bán suốt vậy. Khỏe bán. Cứ vậy khỏe, đó. còn khỏe là bán thôi hả? Khỏe là bán. Có một mình thôi, không còn bà luôn. bà con. Chết thì vĩnh viễn luôn. Thôi đừng nói đó. Mà bà con Vậy chú thôi. còn không? Trời ơi, 70 mấy giờ vợ hoài, sống chết có số làm sao biết trước được. Dạ. Nay sống nay mai chết làm sao biết, đâu phải như em đâu, trẻ rồi. Hy vọng hoài, biết đâu chừng. Mới biết đâu rồi tối ngủ luôn rồi. Thôi đừng nói mấy cái đó. Không? Mà đừng. Trời ơi, 70 rồi, qua không có chuyện giỡn đâu, 60 là thấy mệt rồi. 60 là có bệnh rồi. Mình cứ vui tươi là mình sẽ khỏe. Dạ, bán chẳng qua tôi bán, tại ta bán vui cho vui vẻ, mấy người nó nhớ quá vậy thôi. Để nghe nè. Dùng cái tăm chứ lấy bánh nha. Bánh nó dễ cưng quá. Cái màu để làm nó nữa mà đó, màu chỉ có đẹp cái tâm mà được rồi. Dạ. Cái giá chủ ta dặn sao mình làm vậy đó. Dạ. Chứ không có được sửa đổi à. Dạ. Nhận đưa cây muỗng vậy đó múc. Mua mấy cái mấy anh? 4.000 cái. 4.000 một cái. Mấy con 12 cái. Mấy cái? 12 cái. 12 cái. Đây rồi. Mà cái bếp mày nhìn cái lò nhìn nó lạ. Ở dưới có than rồi ở trên cũng có than nha cả nhà. 12 Cái là ở dưới sẽ chín ở dưới lên rồi ở trên dính xuống. Nghe nó chín đều coi như thành nó tỏa nhiệt đều. 48 ngàn. Ở thường chúng ta thấy thì là những cái gánh đó thì người ta lại là ụp lại, chỉ có cái bếp ở dưới thôi. Nó có cái đồ ụp lại thì hơi nóng nó không có thoát ra, còn cái này thì ụp lên.
dạ nữa. Bây giờ tới mình mua. Rồi bây giờ 4.000 một cái. Thôi cứ lấy còn 25 cái đi cho nó chẳng 100.000. Đúng không ta? 25 cái à? 4 nhân 5 120 á bạn. Đúng không? Đâu 25 nhân 4 100 đúng rồi mà. Làm tao quán. 25 cái à? 25 cái chẳng 100. Đây. Nội đứng đây cái hỏi hoài thơm nhiều cũng phải mua luôn rồi. Phải mua mà, đi đến đây là phải mua ăn rồi. Thơm không? Thơm. Mà sao tôi làm không thấy thơm? Chắc chú làm quen rồi đó. Vậy à, chắc chai luôn. Chai mùi. Chai mùi không á. Thiệt á, không có mùi luôn á. Dạ. Tôi làm mà không thấy mùi vậy đó. Mà ai cũng nói thơm hết á. Khi có chạy ngang gì dở ra nó nghe mùi quay lại. Quay xe lại thấy bắt còi lắm. 25 cái ha. Dạ. Đó. Bánh nhỏ nhỏ xinh xinh. Dạ. Nay chú bán vậy rồi để chú đếm. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, Tập trung, nên tập trung. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25. Đây. Cái 100 luôn. 100. Bộ về ăn hết bạn bè luôn hả? Hai đứa này ăn là đủ rồi. Hai đứa ăn. Không hết thì để mang tiếp. Để mai ăn thì đúng chứ đừng có ăn trộn. Dạ. Béo lắm á. Để béo lắm mà chú. Giờ con ăn liền nè. Ok, Gia Phú xin mời mọi người, cô chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức món bánh bò lá dứa của chú bố già. Đây những chiếc bánh nhỏ nhỏ xinh xinh 4.000 một cái. Thực ra thì mà nói đúng ra thì khi mà nghe cái giá này thì chắc chắn là giá này sẽ hơi cao đối với một số bạn rồi. Nhưng mà bây giờ tìm hiểu thì được biết là cái bánh này cũng không phải là chú làm, thì chú lấy về, thì cho nên là mọi người có thương chú thì mọi người ghé ủng hộ mua cho chú nha. Mình xin phép mình thưởng thức. Đây mình coi cái bánh nha. Bánh thì sẽ có một số cái thì nó sẽ nó cháy xém sậm sậm hơn, mà ăn vậy nhiều khi nó giòn giòn thơm thơm. Mặt trên này Nè, mặt trên nè. Mặt trên này đẹp đúng không? Nói thiệt với mọi người trước giờ Phú không biết gọi này là bánh bò luôn á. Thì là coi như là bánh bò nướng. Là trước giờ cái loại mà ăn cái loại màu vàng trắng á, mình cứ nghĩ là nó là cái bánh gì á chứ không phải là cái bánh bò. Béo, ngọt, nó không có ngọt gắt. Đúng cái này đó hả? Nó tan biến nhanh vậy cậu? Cái bột nó sẽ có một chút xốp xốp, bánh nó dẻo dẻo. Cái này á, nó nói là ăn nóng ngon, ăn liền á, để họ sẽ bớt ngon đi. Ăn giòn giòn nữa, cái phần cháy ở dưới nè. Cái này phải lụm luôn cái. Này chắc dư sức 10 cái à. Ăn chơi chơi xong rồi mình uống trà, uống theo kiểu người Hoa. Mà phải nói thật sự là nghe chú nãy miêu tả, thật sự là mình cũng không tưởng tượng được là chú chỉ bán có 2 ngày, nguyên một tuần là phải uống thuốc rồi nghỉ ngơi, xong chủ nhật lại lên lại để bán chỉ có 2 ngày thôi. Hồi trước đó là tụi mình đã đi kiếm chú rồi, nhưng mà lúc đó là cũng chưa nắm được đúng cái giờ, lúc đó mình đi là như 11 giờ tới không có bán. Đi vòng kiếm luôn á chứ. Với lại cái đó như cũng đi không có đi đúng ngày nữa, không có biết thứ hai thứ ba, đi hết vòng ngoài luôn, Hải Thường Ngãi Ông đi kiếm rồi chú có đẩy đi không. Nói chung là giờ chú chính xác là bán ở đây nha mọi người. Hay thích dạng bánh này chúng ta hãy ghé ủng hộ buôn miệng tối mình ăn. Mấy cái hả bạn? Không biết luôn á. 6 cái rồi đó. Như vậy á. Rồi. Đó. Có mua. Như là những người khách quen á. Phú nghĩ là vậy, tại vì người ta chạy tới là đường vắng lắm, chạy là tấp vô luôn.
Ngon. Béo béo ngọt ngọt. Cảm ơn cả nhà. Đó là quên đó. Dạ. Nhưng mà Đó, nãy quên là quên vậy đó. dạ. Nhưng Nó mà chạy hoài vậy đó, giờ cái nó quá 5 phút rồi cái nó khác á. dạ, nhưng mà nãy giờ thì con đâu có làm bị khác cái nào đâu đúng không? Bị nhưng mà người ta mua người ta không có để ý. Dạ. Dạ rồi thì Nó mua nó mua 10 cái mình lấy đại nó vậy đó. dạ. Lộn xộn hết trơn mà. Nãy giờ con cũng xin cảm ơn chú với lại làm phiền chú nhưng mà quay. khác chút xíu thôi à. Dạ. Chứ còn nếu mà khác hết luôn rồi bỏ. Dạ. Rồi Rồi. cái bánh nó đen hết bỏ luôn. Dạ. Còn Thì khác con chút xíu không sao, ở dưới thôi cái đó đây. Nhưng mà nhai hết cái bánh thì nó không có khác. dạ, con cảm ơn chú nãy giờ đã cho tụi con quay để chia sẻ cho mọi người. Thì ở đây con có một chút quà nhỏ con gửi cho chú. Thôi Thì để chú mua thuốc men. còn lì xì nữa. Mua sao. bánh rồi ăn cháo lì xì nữa bán kẹt là hết không kẹp luôn á. Có thì coi như cái này con chi phí con quay con gửi cho chú. Rồi cảm ơn nha. Dạ, cất kỹ nha. Khuya về đi đường cẩn thận. Kỹ luôn để Dạ. cái Ủa mà tối khuya vậy là chú đi cái xe gì về dưới? lá chủ người ta lợi người ta lấy đi. Rồi chú làm sao chú về Châu Đốc? Mà sáng sớm đi về. Mà chú ngủ đâu? Chú ngủ, Lát đi ra ngoài xa cảng á. ngủ ngoài hả? Ừ. À. Trời ơi, xong 24/24 hả? À. Chạy đêm luôn mà. Dạ dạ. Chạy hoài từ sáng tới tối 10 chuyến đi, 10 chuyến đi, 10 chuyến về vậy. Dạ. Quên Đâu có nghĩ đâu, Quên, muốn quên. tài xế mà. Rồi, cũng cảm ơn mọi người nãy giờ đã theo dõi clip. Thì buổi tối có gì ghé ủng hộ chú bố già Nhà nha. trọ mấy cái đó thiếu gì người ta bán sáng đêm cà phê, phở, Dạ. hủ tiếu đồ, nhà trọ cả đống luôn, chợ Dạ. xa cảng. Nhưng mà chú bán là bánh màu Chỉ có xanh nhiều lá. đâu có 30.000. Chú bán bánh bò lá dứa. 4 ngày mới 60. Dạ. Nhà trọ cả đống Coi luôn. chừng bánh chú bị khác nha. Dạ. Có khác không? Nói hoài lá khác rồi. Khác là con mua, không sao, khác con mua. Khác là tụi con mua về luôn. Rồi mình dỡ ra coi khác chưa. Chào đâu, khác chút xíu không chào ở dưới Rồi. xanh luôn là coi như tiêu rồi. Rồi không sao nè, đẹp Rồi luôn. chúng ta nè. xem mẻ bánh cuối của chú nha. Đâu? Đẹp. Như vậy là chắc ăn rồi Đây, đó, thấy không? dạ. Cái tâm nó khô khô nè, thấy không? Dạ. Có nghĩa là tâm khô là Tôi ok. bây già thì tôi phải giờ, còn như em chỉ nhìn thấy liền à. Dạ. Thấy không? Nè đó, thấy không? Nó đâu có ướt phải không? Dạ. Mắt sáng chứ. Dạ. Còn tôi già thì tôi phải lấy tay thử. Dạ. Còn người trẻ thì vừa cầm lên là biết liền à. À. Nhìn là thấy nó ướt rồi. Là chưa Ướt chín. chứ khô. Khô là chín, Dạ. ướt là sống. Là sống là chú sẽ đậy thêm. Đó là cái tâm làm chuẩn á. Ồ, đây cũng là Wow. cây tâm làm chuẩn. Ừ. Rồi, Trẻ mắt sáng là dễ nhìn thấy. đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những video hấp dẫn kế tiếp. Hãy ủng hộ xe bánh bò lá dứa của chú bố già.